Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video trước, mình đã giới thiệu với các bạn về interface DAX trong Java. Nó là một cái interface giúp chúng ta có thể định nghĩa một cái data structure, cho phép chúng ta có thể thêm và xóa các phần tử ở hai đầu, ở đầu và ở cuối. Trong video này thì mình cũng đã giới thiệu với các bạn một số cái phương thức giúp chúng ta có thể thao tác với các cái element ở đầu của cái collection. Trong video này thì mình sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn các phương thức giúp chúng ta có thể thao tác với các phần tử ở cuối của cái data structure này các bạn nhé. Để làm ví dụ cho video này thì mình cũng sẽ sử dụng lại cái project mà mình đã tạo ở video trước. Đây là danh sách tất cả những cái method mà mình đã liệt kê ở đây để giúp chúng ta có thể thao tác với các cái phần tử ở cuối của cái collection. Đầu tiên là hai cái phương thức add và add last. Hai phương thức này nó giúp chúng ta có thể thêm các phần tử ở cuối. Ví dụ như mình sẽ xóa tất cả những cái code trước đó, chỉ giữ lại cái phần khai báo và cái phần in ra các phần tử trong cái collection. Để làm ví dụ cho hai cái phương thức add và add last này, đầu tiên mình sẽ cũng thêm một số cái phần tử. Ví dụ như mình thêm một và mình cũng thêm và thêm hai này. Thì đầu tiên cái collection này sẽ có phần tử một, sau đó mình sử dụng method add 2 thì nó sẽ thêm vào cuối, nghĩa là cái collection của mình sẽ là 1 2 như khi mình in ra. Ví dụ mình chạy cái ví dụ này thì các bạn thấy đó, các bạn thấy đầu tiên nó sẽ thêm một nè, sau đó chúng ta add vào cuối thì nó sẽ thêm hai ở cuối nè. Nhưng mà bây giờ các bạn thêm gọi phương thức add last, ví dụ mình add last đi, mình thêm 3 đi, thì các bạn sẽ thấy nó sẽ nó thêm vào cuối, như thêm là giá trị cũng là 1 2 3. Mình chạy ví dụ này đó, các bạn thấy nó thêm vào cuối của cái collection. Tiếp theo là cái phương thức offer last. Thì phương thức offer first thì nó sẽ thêm ở đầu, nhưng mà offer last thì nó sẽ thêm ở cuối. Ví dụ như là mình sẽ nếu mà không có thêm được thì nó sẽ return là false, còn nếu mà thêm được nó sẽ return là true. Như mình đã nói trong video trước thì cho hai cái implementation là array DAX và linked list thì cái capacity của cái collection nó sẽ tự động tăng, nên trong trường hợp này thì cái offer last, cái kết quả trả về của offer last nó luôn luôn là true. Ví dụ như là mình sẽ cũng tương tự, mình sẽ là system out sau đó mình sẽ thêm cái phần tử mới, sử dụng phương thức offer last và giá trị nó là 4, thì các bạn sẽ thấy nó sẽ thêm vào cuối. Và mặc dù cái capacity lúc đầu mình có tạo nó chỉ là 3 ở đây, như bạn thấy, thì nhưng mà khi mà mình thêm phần tử số 4 vào thì nó vẫn thêm được, và kết quả của cái phương thức này sẽ là true. Chạy ví dụ thì các bạn sẽ thấy kết quả đó, thì kết quả của cái này là true. Và cái phần tử số 4 này nó cũng sẽ được thêm ở cuối là 1 2 3 và kết quả là 1 2 3 4. Cái phương thức tiếp theo mà mình muốn mention ở đây là phương thức remove last. Cái phương thức này nó sẽ remove và return là cái phần tử ở cuối. Nếu mà không có element nào để remove thì nó sẽ throw ra một cái lỗi là no such element exception, tương tự như là phương thức remove first mà mình đã giới thiệu với các bạn trong video trước. Ví dụ như bây giờ mình sẽ sử dụng text, mình sẽ remove và last. Sau khi call cái method remove last này thì bởi vì lúc đầu cái collection của chúng ta sẽ là 1 2 3, mình remove last thì nó sẽ remove cái phần tử số 3 này. Chạy ví dụ các bạn sẽ thấy đó,
Các bạn thấy collection của chúng ta hiện tại chỉ còn là 1, 2 sau khi chúng ta gọi cái phương thức remove last. Nếu mà ví dụ như mình remove mình xóa đi. Ở đây mình có 3 cái phần tử đúng không, thì mình sẽ gọi 3 lần để nó remove hết. Xong rồi nếu mà mình sẽ gọi 4 lần, nghĩa là mình vẫn cái collection của mình là có 3 phần tử, mình gọi 4 lần, nghĩa là 3 cái dòng đầu tiên, cái gọi đầu tiên tới phương thức remove last nó sẽ remove hết tất cả 3 phần tử này, và remove last cái lần gọi lần thứ tư nó sẽ, bởi vì lúc đó collection của chúng ta không có phần tử nào nên nó sẽ through cái exception là no search element exception. Mình chạy ví dụ cho các bạn thấy. Các bạn thấy no search element exception, và cái collection của chúng ta không không còn phần tử nào nữa. Tiếp theo là cái phương thức point last. Point last này nó sẽ remove và return lại cái element ở cuối. Nếu mà không có cái element nào nó sẽ return là null. Thì ví dụ như mình thay vì mình gọi remove last đây, ở đây thì mình sẽ là point last. Mình cũng sẽ duplicate cái gọi của phương thức này lên. Đó, đây nó sẽ là remove và return lại element ở cuối. Nếu mà không có element nào thì nó return là null. Thì ba cái gọi đầu tiên nó sẽ remove các phần tử trong cái collection. Cuối thì mình sẽ system out cái kết quả của cái gọi cuối, cái gọi đến phương thức point last cuối, thì các bạn sẽ thấy nó sẽ cái cuối này nó sẽ không có phần tử nào, bởi vì collection nó không có phần tử nào nên cái kết quả của cái cuối nó sẽ là null. Mình chạy ví dụ như các bạn thấy đó, các bạn thấy nó là null. Hai cái phương thức cuối mà mình muốn giới thiệu với các bạn là get last và pick last. Thì hai phương thức này nó chỉ là return cái element ở cuối, nó không có remove cái element đó. Bây giờ mình sẽ ví dụ như mình sẽ sử dụng cái get last. Ok, mình xóa bớt này. Get last, mình sẽ system out cái get last này. Đó, thì cái collection của chúng ta có là sẽ là 1, 2, 3, thì mình get last thì nó sẽ là trả về cái phần tử là 3. Và cái collection của chúng ta vẫn còn các phần tử 1, 2, 3 nó không có remove. Mình chạy cho các bạn thấy đó, get last nó sẽ remove, nó sẽ trả về phần tử cuối của cái collection, và nó không có remove, và kết quả của chúng ta vẫn là 1, 2, 3. Nếu mà dùng cái big last thì nó cũng tương tự như vậy. Mình sẽ sử dụng big last này nhé. Big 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 last. Đó, mình chạy các bạn cho mình thấy đó, cái kết quả nó cũng tương tự. Cái điểm khác biệt của hai cái phương thức này là get last nó sẽ, nếu mà không có cái element nào trong cái collection thì nó sẽ throw ra cái lỗi là no search element exception. Còn big last nó sẽ return null. Ví dụ như là mình không có thêm hoặc không có add các cái phần tử vào cái deck này, thì khi mà các bạn gọi big last đi thì nó sẽ return là null. Đó, còn nếu mà chúng ta gọi là get last thì các bạn sẽ thấy nó sẽ throw ra cái exception. Đó, no search element exception. Đó. Như vậy là ở trong video này mình đã giới thiệu với các bạn một số cái phương thức để giúp chúng ta có thể thao tác với các phần tử ở cuối của cái collection. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Mình sẽ giới thiệu với các bạn thêm những cái kiến thức của Java trong những video tiếp theo. Đừng quên subscribe cái channel mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn.